Bạn có bao giờ nhận ra rằng có những bài học về cuộc sống mà gần như không ai nói với chúng ta không? Từ nhỏ chúng ta được dạy phải học giỏi, phải chăm chỉ, phải sống tốt. Nhưng khi bước ra đời, rất nhiều người mới nhận ra rằng cuộc sống không đơn giản như những gì mình từng nghĩ. Có những sự thật chỉ khi trải qua nhiều năm, thậm chí phải trả giá bằng sai lầm và thất bại, con người mới dần hiểu được. Hôm nay tôi muốn chia sẻ với bạn 10 sự thật của cuộc sống. Có thể một vài điều trong số này nghe hơi khó chịu, nhưng nếu hiểu sớm, bạn có thể tránh được rất nhiều sai lầm trong cuộc đời. Sự thật đầu tiên là không ai thực sự quan tâm đến bạn nhiều như bạn nghĩ. Rất nhiều người sống cả đời lo lắng về việc người khác nghĩ gì về mình. Họ sợ bị đánh giá, sợ bị chê cười, sợ người khác không thích mình. Nhưng thực tế là hầu hết mọi người đều quá bận rộn với cuộc sống của họ. Họ lo cho công việc, cho gia đình và cho những vấn đề riêng của họ. Vì vậy, họ không có nhiều thời gian để nghĩ về bạn như bạn tưởng tượng. Nếu bạn cứ sống theo ánh mắt của người khác, bạn sẽ không bao giờ dám làm điều mình thật sự muốn. Bài học ở đây là đừng để nỗi sợ bị đánh giá ngăn bạn sống cuộc đời của mình. Sự thật thứ hai là chăm chỉ thôi chưa đủ. Có rất nhiều người làm việc cực kỳ chăm chỉ. Họ làm việc từ sáng đến tối trong nhiều năm liền, nhưng cuộc sống vẫn không thay đổi. Vấn đề không phải là họ không cố gắng, vấn đề là họ đang cố gắng sai hướng. Chăm chỉ rất quan trọng, nhưng nếu bạn đi sai đường thì càng đi nhanh bạn càng đi xa khỏi mục tiêu. Có những người làm việc 12 tiếng mỗi ngày nhưng vẫn không tiết kiệm được tiền, trong khi có những người làm ít giờ hơn nhưng biết cách làm việc hiệu quả. Vì vậy, bài học ở đây là làm việc chăm chỉ là tốt, nhưng làm đúng hướng còn quan trọng hơn. Sự thật thứ ba là không phải ai cũng muốn bạn thành công. Chúng ta thường nghĩ rằng bạn bè và những người xung quanh luôn mong điều tốt cho mình, nhưng thực tế không phải lúc nào cũng như vậy. Khi bạn bắt đầu thay đổi, bắt đầu tiến lên hoặc bắt đầu thành công, một số người có thể cảm thấy khó chịu. Họ có thể nói những câu như việc đó khó lắm, hoặc thôi, đừng làm, không được đâu. Có thể họ không cố ý làm bạn thất bại, nhưng đôi khi họ chỉ đang nói theo nỗi sợ của chính họ. Vì vậy, hãy lắng nghe lời khuyên, nhưng quyết định cuối cùng phải là của bạn. Sự thật thứ tư là thời gian trôi nhanh hơn bạn nghĩ. Nhiều người luôn nói rằng ngày mai mình sẽ bắt đầu, ngày mai mình sẽ tập thể dục, ngày mai mình sẽ học một kỹ năng mới. Nhưng rồi ngày mai đó đôi khi kéo dài thành nhiều năm. Có những người 10 năm trước đã nói rằng họ muốn thay đổi cuộc đời, nhưng 10 năm sau họ vẫn đang ở đúng vị trí cũ. Thời gian không chờ ai cả, vì vậy nếu bạn muốn thay đổi cuộc đời mình, hãy bắt đầu từ hôm nay. Sự thật thứ năm là sai lầm là điều không thể tránh khỏi. Rất nhiều người sợ thất bại nên họ chờ đến khi mọi thứ hoàn hảo mới dám bắt đầu. Nhưng sự thật là không có gì hoàn hảo cả. Hầu hết những người thành công đều từng thất bại rất nhiều lần. Sai lầm không phải là dấu hiệu của thất bại, sai lầm là một phần của quá trình học hỏi. Nếu bạn không dám thử, bạn sẽ không bao giờ biết mình có thể làm được gì. Vì vậy bài học ở đây là đừng sợ sai, hãy sợ việc không dám bắt đầu. Sự thật thứ 6 là tiền không mua được hạnh phúc, nhưng thiếu tiền sẽ khiến cuộc sống khó khăn hơn rất nhiều. Tiền không phải là tất cả, nhưng nó là một công cụ rất quan trọng trong cuộc sống. Khi bạn có đủ tiền, bạn sẽ có nhiều lựa chọn hơn, bạn có thể chăm sóc sức khỏe tốt hơn, giúp đỡ gia đình và giảm bớt nhiều áp lực trong cuộc sống. Không quan tâm đến tài chính có thể khiến cuộc sống của bạn trở nên khó khăn sau này, vì vậy đừng chạy theo tiền một cách mù quáng, nhưng cũng đừng xem nhẹ nó. Sự thật thứ 7 là không ai đến cứu bạn cả. Nhiều người luôn chờ một cơ hội lớn, một người giúp đỡ hoặc một phép màu thay đổi cuộc đời họ. Nhưng trong hầu hết trường hợp điều đó không xảy ra. Cuộc đời của bạn cuối cùng vẫn là trách nhiệm của bạn. Nếu bạn muốn thay đổi, bạn phải tự mình bắt đầu. Người duy nhất có thể thay đổi cuộc đời bạn chính là bạn. Sự thật thứ 8 là khi trưởng thành bạn sẽ mất đi nhiều mối quan hệ. Khi còn trẻ chúng ta có rất nhiều bạn bè, nhưng khi lớn lên mỗi người lại đi một con đường khác nhau. Có người tập trung vào công việc, có người lập gia đình, có người chuyển đến nơi khác sống. Dần dần, những mối quan hệ từng rất thân thiết có thể trở nên xa cách. Điều này không có nghĩa là tình cảm trước đây không thật, đó chỉ là một phần tự nhiên của cuộc sống. Vì vậy, hãy trân trọng những người vẫn còn ở bên bạn. Sự thật thứ 9 là cuộc sống không công bằng. Có người sinh ra đã có nhiều lợi thế hơn người khác, có người phải bắt đầu từ con số 0. Điều này có thể khiến nhiều người cảm thấy cuộc đời thật bất công. Nhưng nếu bạn dành quá nhiều thời gian để than phiền về sự bất công, bạn sẽ không còn năng lượng để tiến lên. Thay vì tập trung vào những gì mình không có, hãy tận dụng tốt nhất những gì mình đang có. Và sự thật cuối cùng là một ngày nào đó bạn sẽ già đi. Nghe có vẻ đơn giản, nhưng nhiều người sống như thể thời gian là vô hạn.
Họ trì hoãn ước mơ, lãng phí thời gian vào những điều không quan trọng. Rồi một ngày nhìn lại, họ nhận ra rằng rất nhiều năm đã trôi qua. Thời gian là thứ duy nhất trong cuộc đời mà khi đã mất đi bạn không thể lấy lại. Vì vậy hãy sống một cách có ý thức về thời gian của mình. Cuộc sống luôn có những sự thật mà không ai nói với chúng ta. Đôi khi phải mất rất nhiều năm và rất nhiều sai lầm con người mới hiểu được những điều này. Nhưng nếu bạn hiểu chúng sớm hơn một chút, bạn có thể tránh được rất nhiều con đường vòng trong cuộc đời. Vì cuối cùng cuộc sống không phải là chờ đợi một ngày hoàn hảo, mà là những quyết định nhỏ bạn bắt đầu từ hôm nay. Nếu bạn thấy những suy nghĩ này có ý nghĩa, hãy chia sẻ video này cho một người bạn mà bạn nghĩ họ cũng nên nghe điều này. Biết đâu chỉ một suy nghĩ nhỏ hôm nay có thể thay đổi cách họ nhìn về cuộc sống.